Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cua Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng mình vào bếp làm một đĩa cơm tấm sườn bì chả thập cẩm đầy đủ, vô cùng hấp dẫn nha. Đây là một trong những bí quyết ướp sườn nướng ngon tuyệt mà mình sẽ chia sẻ đến cùng các bạn. Sườn thấm mềm, ngon đậm đà, lên màu đẹp, không bị khô dù nướng trên lửa than, mùi thơm khó cưỡng. Ăn cùng đĩa cơm với đầy đủ chả trứng hấp, bì heo, ngon ơi là ngon luôn. Cơm tấm sườn bì chả xứng đáng là món ăn tuyệt vời của ẩm thực đường phố Sài Gòn phải không các bạn? Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể xem chi tiết nguyên liệu, link cách làm chả trứng hấp, bì cơm tấm, cách pha nước mắm dưới phần mô tả của video này nha. Đầu tiên mình cắt tỏi ra nè. Lượng tỏi mình dùng thì gấp đôi lượng hành nha các bạn. Mình dùng khoảng 40g tỏi đó. Hành tím thì mình cũng cắt nhỏ ra khoảng 20g. Bây giờ mình cho hết hành tỏi vào cối để giã nhuyễn. Các bạn có thể xay hoặc băm cũng được, nhưng giã thì sẽ cho nhiều nước hơn đó. Sau đó thì mình cho hết vào túi vải, vắt lấy nước nha các bạn. Mình sẽ không ướp sắc hành tỏi vào thịt, vì khi nướng sắc hành tỏi dễ bị cháy lắm đó. Kế đến thì mình đập dập 3 đến 4 tép sả. Nếu không thích mùi sả thì các bạn có thể không dùng vẫn ngon nha các bạn. Tiếp theo thì mình sử dụng một trái cam vàng nhỏ, cắt ra thành miếng như thế này. Cam sẽ giúp thịt thơm và mềm hơn đó. Thường thì sườn nướng ăn với cơm tấm, người ta hay sử dụng sườn cốt lết để nướng. Loại sườn này vừa có xương, vừa có thịt và một ít mỡ nữa, nên khi ăn ngon và hấp dẫn hơn rất là nhiều. Thịt này mình đã rửa với muối sạch sẽ rồi, để thật là ráo nước, hoặc các bạn dùng giấy bếp thấm thật khô nước nha. Tiếp theo thì mình dằn thịt để thịt mềm hơn khi nướng. Mình dằn sơ trên bề mặt thịt và cắt đứt phần gân xung quanh miếng thịt, để khi nướng đó miếng thịt không bị co rút lại đó các bạn. Mình cắt 2 đến 3 chỗ như thế này nè. Và mình cho thịt qua thố để chút nữa ướp nha. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng thịt nạc vai hoặc thịt ba rọi đều ngon nha. Độ dày của miếng thịt khoảng 1 đến 1,5 cm là vừa nha các bạn. Bây giờ chúng ta tiến hành pha sốt ướp thịt nha các bạn. Mình sẽ làm theo thứ tự để không bị bỏ sót nha. Vị mặn thì gồm có nè, nửa muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh sốt ướp đồ nướng. Mình dùng hiệu ly kim ki đó. Nếu không có thì các bạn có thể thay thế bằng dầu hào ly kim ki cũng được. 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước tương. Vị ngọt thì gồm 1 muỗng canh sữa đặc, 1 muỗng canh rưỡi mạch nha. Mạch nha này không ngọt như là mật ong. Mạch nha giúp thịt có độ bóng đẹp khi nướng. Nếu không có mạch nha thì các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh mật ong nha. Tiếp theo là nửa muỗng canh đường. Bạn nào dùng bột ngọt thì mình có thể cho thêm nửa muỗng cà phê bột ngọt cho đều vị ha. Vị thơm thì gồm có 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Nếu không có bột tỏi cũng không sao nha các bạn. 2 muỗng canh nước hành tỏi. Tạo màu cho thịt thì gồm có là nửa muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh màu dầu điều, cuối cùng thì mình cho 4 muỗng canh dầu tỏi phi. Trộn cho gia vị tan đều. Nếu không có dầu tỏi phi thì các bạn có thể dùng dầu ăn cũng được. Dầu sẽ giúp cho thịt có độ bóng đẹp và khi nướng không bị khô. Sau đó thì mình cho hết hỗn hợp này vào thịt. Dùng tay trộn và xoa đều để thịt ngấm đều hơn nha các bạn. Sau cùng bạn nào thích mùi sả thì mình cho sả khúc vào tùy thích nha. Sau đó tiếp tục cho cam vào luôn. Trộn đều lên một lần nữa. Lưu ý là nếu ướp thời gian ngắn khoảng 3 đến 5 tiếng thì các bạn có thể vắt nước cam và ướp vào luôn. Ướp chừng khoảng 3 đến 4 muỗng canh nước cam là được nha. Nếu ướp thời gian lâu hơn thì mình nên ướp cả lát cam vào như thế này để thịt không bị quá mềm ha. Mình sẽ ướp khoảng 3 đến 8 tiếng để thịt đủ thấm mới ngon nha các bạn. Trong khi ướp thì các bạn nhớ bảo quản thịt trong ngăn mát tủ lạnh ha. Cơm tấm phải có ít đồ chua ăn kèm mới ngon.
Mình có đây là 300g củ cải trắng và 200g cà rốt. Mình cắt củ cải ra thành từng đoạn dài khoảng 6cm và cắt sợi vuông chừng khoảng 5mm như thế này. Cà rốt thì mình cắt giống như vậy luôn hết các bạn. Mình ướp vào đây 1 muỗng canh muối để giảm độ hăng của củ cải. Sau 20 phút thì mình chắc bỏ nước và mình xả lại nhiều lần nước cho sạch. Mình cho cải vào túi vải nè, vắt cho khô nước. Ướp vào đây 3 muỗng canh đường để cải được giòn hơn nha. Trộn đều lên và mình để ít nhất là từ 15 đến 30 phút cho đường tan và đủ ngấm. Tiếp theo thì mình nấu nước ngâm gồm có 150g đường, 200ml giấm. Mình sử dụng loại giấm gạo 5% nha. 100ml nước lọc. Nấu sôi hỗn hợp và tắt bếp chờ thật là nguội nha các bạn. Cho cải và cà rốt vào hũ nè. Cho hỗn hợp giấm đường vào. Như vậy là mình đã có món đồ chua ăn kèm rồi đó. Các bạn có thể bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh sẽ giòn hơn nha. Kế đến là làm mỡ hành. Mình cắt mỡ ra thành khối vuông khoảng 1cm. Cho vào chảo thắng để lấy phần tóp mỡ. Khi mỡ vàng như vậy là được, mình tắt bếp, vớt tóp mỡ ra. Phần mỡ còn đang nóng á, mình cho một ít vào chén hành để làm mỡ hành, để chút nữa mình ăn kèm với đĩa cơm nha. Pha nước mắm thì gồm có 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước, khuấy cho tan đường. Sau đó cho 1 muỗng canh nước mắm và 1/3 muỗng canh nước cốt chanh. Và cho tỏi ớt vào nữa là xong. Cách pha nước mắm cơm tấm chi tiết thì mình sẽ chia sẻ sau nhé các bạn. Phần thịt này mình đã ướp được 8 tiếng rồi. Bây giờ mình đi nướng đây. Hôm nay mình nướng than nha các bạn. Trải thịt lên vỉ nướng nè. Than đã cháy hết thì mình chờ cho than hạ nhiệt độ xuống rồi mới nướng. Như vậy thịt sẽ chín từ từ và không bị cháy háp hết các bạn. Chờ săn mặt dưới rồi mình trở thịt nè. Tùy theo độ nóng của bếp than mà các bạn linh động trở thịt. Đừng để thịt bị cháy nha. Nướng than thì cực hơn là nướng lò, nhưng luôn thơm ngon đó các bạn. Có lẽ là nhờ mùi khói đặc trưng của cách nướng này đó. Những quán cơm tấm người ta cũng đều sử dụng bếp than để nướng như vậy. Rất ngon luôn. Mùi thơm hấp dẫn quá các bạn ơi. Nước ướp thịt còn lại đó, các bạn dùng cọ quét lên bề mặt thịt khi nướng để thịt không bị khô ha. Miếng này được rồi nè, mình để riêng ra đây và tiếp tục nướng nha. Nếu không nướng bếp than thì các bạn có thể nướng nồi chiên không dầu cũng ngon nha. Nhiệt độ thì 375 độ F. Mình nướng trong khoảng thời gian từ 8 đến 10 phút tùy theo miếng thịt lớn hay nhỏ nha các bạn. Mình nướng xong rồi đây. Giờ mình sẽ trình bày một đĩa cơm tấm sườn bì chả đầy đủ để các bạn thưởng thức nha. Trang trí vào đĩa một ít dưa leo, cà chua. Cơm thì các bạn ém vào chén, úp ngược lại thành bánh nè. Cho lên mặt mỡ hành, tóp mỡ. Cho một ít bì,
đến chả trứng hấp, một ít đồ chua, trứng ốp la. Cuối cùng là một miếng sườn nướng thơm phức. Dọn cùng chén nước mắm tỏi ớt nữa, nhìn hấp dẫn chưa nè? Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ. Mình cắt thịt ra cho các bạn xem đây. Khi ăn thì chan thêm nước mắm cho đậm đà nè. Vị vừa ăn lắm các bạn. Vị mặn vừa phải, vị ngọt nhẹ mà mình có thể ăn không cũng được nha. Đặc biệt là rất mềm và thơm lắm luôn đó. Bì thì thơm giòn. Chả trứng hấp mềm mại cùng với trứng lòng đào béo thơm. Cách làm chả trứng hấp và bì mình cũng đã có video chia sẻ chi tiết. Các bạn tham khảo link bên dưới phần mô tả nếu cần nha. Đồ chua ăn kèm cũng như dưa leo, cà chua, tóp mỡ làm tăng thêm sự hấp dẫn cho món ăn. Tất cả mọi thứ là một sự kết hợp hài hòa cho đĩa cơm tấm thập cẩm ngon khó cưỡng luôn các bạn ơi. Cơm tấm sườn nướng đúng là đỉnh cao của ẩm thực đường phố Việt Nam. Hy vọng với cách ướp sườn nướng này sẽ cho các bạn thêm một công thức mới, thành phẩm thơm ngon cho bữa ăn gia đình các bạn nhé. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.